Chào mừng bạn đến với Góc Nhìn Số. Hôm nay, chúng ta sẽ theo dõi hàng loạt khoảnh khắc tai nạn chỉ diễn ra trong vài giây, nhưng hậu quả lại vô cùng nặng nề. Hãy xem thật kỹ để rút ra những bài học xứng đáng đổi bằng mạng sống của mỗi người tham gia giao thông. Chiếc xe tải đang xuống đèo trong điều kiện đường trơn. Bánh xe mất độ bám và tài xế không còn điều khiển được hướng đi. Tình huống kinh điển khi chỉ đạp phanh liên tục khiến phanh nóng, mất tác dụng. Xe đầu kéo mất thắng, lao thẳng vào vách núi. Trong vài giây cuối cùng, tài xế gần như không còn lựa chọn. Đây là lý do xe nặng phải về số thấp của dùng phanh động cơ khi xuống dốc. Một nữ tài xế lùi thiếu quan sát, dẫn đến va chạm. Tai nạn tuy nhẹ nhưng cho thấy, kỹ năng lùi xe là một trong những thứ gây tai nạn nhiều nhất ở tài xế mới. Xe con cố vượt trong khi tầm nhìn bị che bởi xe tải. Vụ va chạm liên hoàn xảy ra ngay sau khi xe mất lái. Hậu quả, chỉ vài giây nóng vội đổi bằng hàng trăm triệu đồng. Đang chạy nhanh thì xe phía trước đổi làn đột ngột, khiến tài xế lý sợt không kịp xử lý và lật xe. Phản xạ nhanh không cứu nổi khoảng cách an toàn quá ngắn. Khi hàng sửa chữa gầm, một miếng vải dính dầu bắt lửa, cháy lan lên cabin. Hàng xe nếu không dọn sạch dầu mỡ và chuẩn bị bình chữa cháy, chiếc xe rất dễ trở thành mồi lửa. Xe đầu phanh gấp, hai xe phía sau lao vào nhau. Ở tốc độ cao, 10 mét khoảng cách gần như không có. Phản xạ nhanh đến đâu cũng thua quán tính. Hàng bê tông nặng rơi đè xe con phía sau. Tắc trách trong việc buộc hàng biến xe tải thành vũ khí chết người. Xe chở giấy lật khi vào cua. Giấy nhẹ nhưng lực văng khi xe đầy tải lại cực lớn. Không kiểm soát tốc độ, xe nhẹ cũng dễ lật hơn xe nặng. Xe Jeep trượt bánh và rơi xuống vực sâu. Những cung đường đèo núi không cho phép bất kỳ sai sót nào, even chỉ một giây mất tập trung. Xe chuyển làn gấp, không phanh, không xi nhan, tông thẳng vào xe đầu kéo đang dừng đèn đỏ. Thiếu ý thức tự tạo tai nạn. Một xe tải trượt trên đường tuyết, suýt cán trúng cảnh sát. Chậm một giây, mọi chuyện đã khác. Xe con vượt trái thiếu quan sát, tông cực mạnh vào xe đi trước. Vượt sai lại xổ số y mà phần trăm thua luôn cao hơn thắng. Vì không có cầu, các phương tiện phải qua phà chật chội, bất chấp rủi ro. Chỉ cần quá tải hoặc thời tiết xấu, phà có thể lật bất cứ lúc nào. Siêu xe Lamborghini vượt ẩu, tông vào xe đổ và bốc cháy. Tiền có thể mua được xe xịn, nhưng không mua được kỹ năng lái xe. Xe buýt cố lách qua khe đá cực hẹp.
Chỉ cần lệch tay lái vài cm là thảm họa xảy ra. Dù thành công, nhưng đây không phải khoe kỹ năng, mà là cực kỳ mạo hiểm. Xe tải chở vật liệu xây dựng vượt tải trọng, làm hệ thống phanh quá tải và mất kiểm soát khi xuống dốc. Chỉ cần tăng trọng lượng vài tấn là đủ khiến xe trở thành ghệ xe không phanh. Tài xế cố trượt xe kiểu strip trên đường trơn. Hậu quả, va chạm mạnh vào xe khác. Biểu diễn không phải lúc nào cũng đẹp, đặc biệt khi đang ở ngoài đường phố thực tế. Một xe con bất ngờ dừng lại trong khi đèn xanh vẫn bật. Xe phía sau hoảng hốt đánh lái tránh. Việc dừng xe không lý do nguy hiểm không kém chạy nhanh. Một xe container cố vượt khi barrier tàu chưa hạ hoàn toàn. Chỉ trong tích tắc, bất ngờ va chạm khiến phần đuôi xe bị tàu hỏa kéo lê. Đây là hậu quả của việc coi thường khu vực giao cắt đường sắt. Một đoàn xe nặng cố gắng đi qua cây cầu nhỏ chỉ thiết kế cho tải trọng thấp. Hậu quả là phần cầu bị sập, mặt đường vỡ toác, các phương tiện kẹt lại giữa dòng nước. Họ đã đánh giá quá cao sức chịu tải của công trình và bài học là không phải cây cầu nào cũng dành cho xe hạng nặng. Tại công trình khách sạn Hard Rock ở New Orleans, 2 cần cẩu khổng lồ bị hư hại đứng trên khu vực sập. Thành phố buộc phải cho nổ điều khiển để phá hủy chúng. Các camera ghi lại từ nhiều góc độ, cánh tay cẩu gãy gập và đổ xuống đường. Dù là phá hủy có kiểm soát, rủi ro vẫn cực kỳ lớn. Ở vùng khai thác mỏ, những đoàn xe tải 2 động cơ kéo tới 500 tấn quặng mỗi ngày. Trên các tuyến đường bụi đỏ, chúng như những con thú kim loại khổng lồ. Giữa cái nóng khắc nghiệt, tài xế phải duy trì sự tập trung tuyệt đối để đảm bảo mọi thứ vận hành trơn tru. 5 chiếc Volvo FH16 được nối lại, cùng kéo một cấu kiện khổng lồ nặng đến 410 tấn lên dốc. Mỗi bước tiến đều được tính toán, đường đất được đầm, san, dọn dẹp kỹ lưỡng. Đây không chỉ là cuộc phô diễn sức mạnh động cơ mà còn là bài kiểm tra phối hợp hoàn hảo. Tại trung tâm Nairobi, Kenya, một người đàn ông say rượu băng qua đường chẳng thèm nhìn xe. Anh ta suýt khiến một chiếc xe mất lái. Nhưng những diễn biến sau đó, cách những người xung quanh phản ứng, né tránh mới thực sự khiến người xem cạn lời. Một thân Boeing 727 được đặt lên hệ thống rơ moóc đặc biệt, lăn bánh trên đường như một ì gà khổng lồ biết bay bị ghim xuống đất. Từng điểm tựa, từng trục xoay được tính toán chính xác, hệ thống treo thủy lực giúp phân bố tải trọng đều, tránh gây hư hại cho cả máy bay lẫn mặt đường. Một tài xế nhìn thấy con đường bị mưa xói mòn, chỉ còn lại một lối nhỏ bám vào vách núi. Thay vì quay đầu, anh ta quyết định băng qua. Kết quả là chiếc xe trượt khỏi phần đất yếu và nhận cái kết không thể tránh. Khi thiên nhiên đã cảnh báo, tốt nhất là dừng lại. Những tai nạn trong video đều chỉ diễn ra trong vài giây, nhưng bài học thì có thể cứu mạng chúng ta nhiều năm sau. Hãy lái xe bằng sự tỉnh táo, kiến thức và tôn trọng luật giao thông. Đừng quên đăng ký Góc Nhìn Số để xem nhiều góc nhìn an toàn và thực tế hơn. Hẹn gặp lại!